Xin chào các bạn. Trong thời gian gần đây thì rất nhiều bạn hỏi mình cái hiện tượng là khi tải một cái trang Excel, tức là bảng tính về, khi để cỡ chữ rất là to nhưng trang tính in ra vẫn rất nhỏ. Thì sau đây mình xin hướng dẫn cách khắc phục như sau. Thì giả sử trên này mình có một cái trang tính như thế này, và khi các bạn soi lên đây thì các bạn sẽ thấy này, cái trang tính của mình nó bị co như thế này, và nó in ra nó cũng rất bé như này. Thế thực chất ra thì các bạn sẽ vào cái chỗ nào để khắc phục? Các bạn sẽ vào cái chữ Page Setup, các bạn kích vào đây. Thì ngay cái thẻ Page này thì các bạn sẽ thấy có cái từ Adjust to Normal Size. Thì các bạn thấy nó đang là 75%. Thì các bạn sẽ để cho mình đó là 100%. Đó, thì các bạn ấn OK. Thì các bạn thấy lập tức cái trang tính nó đã đầy, và lúc này các bạn in ra nó sẽ không bị lỗi như vậy nữa. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những cái video ngắn sau.